Câu chuyện này bắt đầu bằng một lời nguyền và kết thúc bằng một cơn bão cuốn trôi cả làng chài. Người dân Hội An vẫn kể rằng, ở Cù Lao Chàm có một ngôi miếu nhỏ nằm lưng chừng núi, nhìn thẳng ra biển. Miếu không lớn, chỉ vài mét vuông, nhưng hễ ai đi qua cũng phải cúi đầu khấn vái. Bởi họ tin đó là nơi bà Chúa Ngọc Ngự, vị thần biển vừa linh thiêng vừa bí ẩn. Người có thể ban phước cho kẻ hiền lành và gieo tai ương cho kẻ dối trá. Không ai biết chính xác bà Chúa Ngọc là ai. Có người bảo bà là tiên nữ bị đày xuống trần vì phạm luật trời. Có người lại nói bà là hồn của người con gái làng chài, chết oan trong cơn bão năm xưa. Nhưng trong những đêm biển động, ngư dân vẫn nghe thấy tiếng đàn vọng ra từ núi Ngọc, âm thanh trong veo, buồn đến nao lòng, như tiếng khóc của người con gái chờ đợi giữa mênh mông sóng gió. Ngày ấy, Cù Lao Chàm chưa được gọi là đảo Ngọc. Đó chỉ là một hòn đảo hoang sơ, đầy gió và đá, nơi ngư dân sống nhờ biển, tin vào thần linh để cầu yên cho chuyến khơi xa. Giữa vùng biển ấy, có một chàng trai tên Lộc, con của một ngư phủ nghèo, nhưng tính tình gan góc, siêng năng. Mỗi ngày, Lộc đều ra khơi sớm, trở về muộn, mong có ngày đủ tiền dựng nhà, cưới người con gái anh thương, một cô gái tên Ngọc, con gái thầy cúng của làng. Ngọc khác với những cô gái làng chài khác, nàng có làn da trắng như ánh trăng, giọng nói nhẹ như gió thoảng. Người ta vẫn nói, Ngọc không giống người trần, nàng là người của biển. Từ nhỏ, mỗi lần nàng ra bờ cát chơi, cá đều tụ lại, sóng như êm hơn, chim biển bay thành vòng quanh đầu. Nhiều người tin nàng là tiên nữ hóa thân, nhưng không ai dám nói ra. Một ngày, trong lễ cầu ngư đầu năm, Ngọc cất tiếng hát. Giọng hát ấy khiến ai cũng sững sờ. Lộc nhìn nàng, và trong khoảnh khắc ấy, biển như ngừng thở. Tình yêu của họ nảy nở giữa tiếng sóng và trăng sáng. Nhưng tình yêu đó, định mệnh thay, lại chính là khởi đầu của một lời nguyền. Bởi cha của Ngọc, vị thầy cúng già, từ lâu đã biết con gái mình không thuộc về thế giới này. Ông tìm thấy Ngọc trong một đêm mưa, khi còn là hài nhi nằm trong vỏ sò trôi dạt vào bờ. Ông nuôi nàng như con ruột, nhưng trong lòng luôn sợ hãi, bởi đứa bé ấy được báo trước là người của biển, kẻ giữ ranh giới giữa người và thần. Một khi nàng yêu người phàm, biển sẽ nổi giận, nhưng tình yêu chẳng nghe lời thần thánh. Ngọc và Lộc hẹn nhau trên bãi đá dưới ánh trăng rằm. Họ thề rằng dù biển có nổi sóng, họ vẫn sẽ bên nhau. Ngọc trao cho Lộc một chuỗi vỏ ốc trắng, vật mà nàng nói sẽ bảo vệ anh giữa biển khơi. Nhưng đêm đó, trời bỗng nổi giông, sấm sét nổ rền, và từ giữa biển xa có tiếng gọi trầm đục vang lên, tiếng của thần biển. Sáng hôm sau, Ngọc biến mất, chỉ còn chuỗi vỏ ốc vỡ nát trong tay Lộc. Người ta nói nàng bị sóng cuốn đi, có kẻ bảo nàng bị thần bắt về để phạt vì dám yêu người phàm. Còn Lộc, từ ngày ấy, chẳng nói với ai câu nào. Anh dựng một ngôi miếu nhỏ trên bãi đá nơi hai người từng gặp, thắp nhang mỗi ngày, khấn rằng nếu có kiếp sau, xin cho nàng được tự do. Nhiều năm sau, một điều kỳ lạ xảy ra. Mỗi lần bão đến gần, sóng quanh Cù Lao Chàm lại dừng lại một khắc, như có ai đó đang che chở. Dân chài gọi đó là ơn của bà Ngọc, và từ đó, miếu nhỏ kia trở thành nơi thờ phụng. Họ gọi nàng là bà Chúa Ngọc, vị thần giữ biển, người cứu những ngư dân lạc giữa phong ba. Thế nhưng, thời gian trôi, con người bắt đầu quên. Khi du khách đến, khi những công trình mọc lên, khi người ta ném rác xuống biển và cười nhạo chuyện thần linh, lời cầu khấn ngày xưa dần trở thành trò kể cho vui. Lộc đã mất từ lâu, chỉ còn truyền thuyết và miếu thờ bà Ngọc bị bỏ quên giữa rừng. Rồi một ngày, biển nổi giận thật. Đó là năm mà người ta gọi là năm của bão dữ. Bầu trời đen đặc, gió hú rít như tiếng ai gào thét. Dân làng vẫn chủ quan, họ tin công trình kè đá mới xây sẽ chặn được sóng. Nhưng khi tiếng sấm đầu tiên vang lên, ngọn núi Ngọc như rung chuyển. Có người thấy bóng dáng một người phụ nữ áo trắng đi giữa mưa, tóc bay trong gió, ánh mắt rực lên như lửa. Bà chỉ tay ra biển, và trong khoảnh khắc đó, sóng ập vào. Cơn bão kéo dài 3 ngày 3 đêm. Khi mặt trời ló dạng, cả làng chài chỉ còn là đống đổ nát. Nhưng kỳ lạ thay, ngôi miếu thờ nhỏ trên sườn núi vẫn đứng nguyên vẹn. Dân làng gọi đó là phép của bà. Người sống sót kể lại rằng, đêm trước khi bão đến, họ nghe tiếng phụ nữ hát giữa mưa, bài hát ngày xưa Ngọc từng hát trong lễ cầu ngư. Sau trận bão ấy, người dân bắt đầu trở lại miếu, dựng lại lễ hội cầu ngư, khấn bà Chúa Ngọc. Nhưng lần này, họ khấn không chỉ để cầu bình an, mà còn để xin tha thứ. Bởi ai cũng hiểu, biển chỉ nổi giận khi con người quên mất ơn nghĩa và niềm tin. Truyền thuyết nói rằng, vào những đêm trăng sáng,
Nếu bạn đi dọc bờ biển Cù Lao Chàm, nhìn ra xa sẽ thấy một ánh sáng xanh mờ. Đó là nơi bà Ngọc ngự, lặng lẽ quan sát con người. Ai nghe được tiếng hát của bà sẽ gặp bình an trong chuyến khơi xa, còn ai mạo phạm thì cả đời lênh đênh không bến. Người ta kể rằng, mỗi năm vào mùa gió nam, sóng biển ở đây lại mang theo mùi hương lạ, hương của hoa ngọc lan. Dân trai bảo đó là lúc bà trở về, đi ngang qua làng, dặn dò sóng gió đừng làm hại ai. Nhưng cũng có người nói, đó là lời nhắc, rằng biển có mắt, và tình yêu, dù thiêng liêng đến đâu, cũng có cái giá của nó. Ngày nay, khi bạn đặt chân đến Cù Lao Chàm, có thể bạn chỉ thấy một hòn đảo đẹp, biển xanh, cát trắng. Nhưng đằng sau vẻ bình yên ấy là hàng trăm năm truyền thuyết, là những lời khấn, những giọt nước mắt và cả lời nguyền chưa tan. Bởi nếu lắng nghe kỹ, giữa tiếng gió biển, đôi khi bạn vẫn nghe thấy giọng ai đó thì thầm, tình yêu này không bao giờ chết. Câu chuyện ấy tưởng như xa xôi, nhưng thật ra vẫn sống trong từng hơi thở của biển. Và đôi khi, mỗi cơn bão đi qua chỉ là một cách để bà nhắc con người, đừng quên rằng biển vừa là mẹ, vừa là người phán xét. Nếu bạn nghe đến đây, có lẽ bạn đã cảm nhận được một điều. Những truyền thuyết dân gian Việt Nam không chỉ là chuyện kể, mà là linh hồn của vùng đất. Và mỗi nơi, từ núi đến biển, đều có một vị thần đang lặng lẽ dõi theo con người. Nếu bạn muốn cùng tôi khám phá thêm những bí ẩn khác về các vị thần, các lời nguyền và truyền thuyết cổ xưa của đất Việt, hãy nhấn follow và subscribe kênh ngay bây giờ để không bỏ lỡ những câu chuyện khiến bạn nhìn lại quê hương bằng một ánh mắt hoàn toàn khác.